assembly and all living beings, please turn the wonderful Lord our will to teach us how to be suffering, nameless in birth and death, and quickly realize non-birth. Come in thy dark mountain, be to pháp hội thập nhật thiết chúng sanh, in chuyên điều pháp luân giáo thảo nhà môn, như pháp liêu sanh toàn tư lý cô đàn là sâu chân vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Ula Udi San Miao San Puto Xie. Namo Saranto Suche Doye Ula San Puto Xie. Namo Dakata Toya Daya Alahade Tamil Tamo Dato. Namo Tathata Daya Alahade. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful power. In 100,000 years is difficult to encounter. Now that I have come to receive and hold it within my sight, I vow that I will thus come once through an actual meaning. O Shan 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 Wei Liu Fa Rai Tian Wan Tian Nan Zhao Yi Yao Tian Tian Wan Da Shou Tri Yuan Ge Yu Wa Chen Da Yi. The Buddhas and Bodhisattvas, Aristotle Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨是地藏菩萨是福善人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà. Today is the 16th of July, 2011, in Rosemead, California. We're lecturing on the Earth Store Bodhisattva towards the end of the Sutra. We're on slide 1467, discussing the 28 benefits of maintaining this Sutra. Thân bàn về 28 cái lời của trì cái kinh này. Someone translating into Chinese for at all? Okay, very good. Disasters will be eradicated. Number 19. Chư hoành tiêu diệt. Disasters are hoành or hẳn in Chinese are basically things that are unexpected. Những cái chuyện mà nó bất ngờ, ngoài cái ý nó xảy ra là will be eradicated. Nó bị loại ra. Why do we suffer unexpected disasters? Tại sao mình bị những cái hoành, những cái hoành, những cái chuyện không tốt nó xảy ra bất ngờ? Why is that? One of the reasons that they will be eradicated is because this Earth Store Sutra spells out very clearly what's wrong and what you expect could happen to you when you do something wrong. Cái địa tạng nó hay chỗ nó rất giản dị, nó giảng cho mình rõ ràng lắm. Là khi mình làm cái nghiệp tạo cái nghiệp gì đó, mình sẽ làm cái quả có khổ. Mình biết như vậy, mình bớt làm vậy. So the more you read the sutra, the less likely you are to create offenses. Okay? People create offenses because they don't know better. Những người ta thường thường chúng sanh là tạo nghiệp tại vì
không có biết, không có ngờ rằng là cái nghiệp mình tạo nó có thể có hậu quả nó nặng nề như vậy. They don't realize that the consequences of their action could be very significant. It can bring on a lot of suffering. Okay, and with that kind of mindset, với cái tâm mình như vậy, okay, you refrain from doing harm. Biết như vậy thì cái tâm mình nó bớt làm ác. Okay, when your mind refrains from doing evil, from creating offenses, nếu cái tâm quý vị mà cái tâm quý vị muốn tránh tạo nghiệp, muốn tránh làm ác, then naturally good things, bad things will happen to you. Nếu chuyện trở như vậy thì những cái chuyện mà nó xấu xa nó không xảy ra cho quý vị. People do not seem to realize that bad things happen because you draw upon them. Người ta chúng ta không biết rằng những cái mà nó không tốt nó xảy ra cho mình là mình tự kêu nó tới. You draw them to you. You draw these troublemakers to you. That's why bad things happen to you. Cái gì không biết rằng, không ngờ rằng những người thường không biết rằng cái chuyện nó xảy ra không tốt cho mình là tại vì mình cái tâm mình nó không tốt, thành những cái thành phần nó không tốt nó mới tới mình, nó thích tới gần thân cận mình. All the troublemakers want to draw near you because you have a different, you have a not good frame of mind. Thành tâm quý vị không được tốt, thành những cái tuổi làm bậy nó xích muốn tới thân cận quý vị. In fact, when your mind is bent on doing no good, những cái tâm quý vị mà không muốn làm tốt, it's dark, nó tối tăm, and that's draw the yin energy. Cái tối tăm như vậy thành nó thu hút những cái thành phần âm, khỏi âm nó tới. Okay. And when those guys hang out, bad things happen to you. Tụi nó tới á, là chuyện không tốt nó xảy ra cho mình. There is a saying that the French, what happened to Ước? He's gone already. Ước is left already. Oh, my Frenchman, Vietnamese, my Vietnamese French. Vietnamese French. Cái ông này người Việt thì đều gốc Tây. The Frenchman has a saying. He says, dis-moi qui est ton ami, je dirai qui tu es. Người Tây có cái câu, người ta nói là tell me who your friend is, I tell you who you are. Okay? You are judged by the company you keep. And disasters, again going back to the point, disasters occur because you are in the company of troublemakers. Quý vị, cái chuyện không tốt xảy ra cho cái bản thân mình là tại vì cái tâm mình nó không tốt. I was told, I can't mention names, but I can tell you a funny story. A few months ago, a person came to the temple because this person here is being pursued on a court of law. Một thời gian trước có một người tới chùa tại vì bị người ta kiện tụng. And this person is going out, is going crazy because the pressure is too much. The opponent is bent on inflicting a lot of pain and suffering. Cái người mà đối tượng đó, người ta kiện tụng tại tôi muốn làm hại, nhất muốn làm hại. And I remember the first time this person came, we had a private meeting in the office behind me,
close the door. Thành người tới lần đầu tiên cách đây một thời gian trước thì muốn gặp Điên nói chuyện tôi về cái chuyện này. As soon as I started, tears came out. Mới nói được một vài câu, nước mắt về ròng. This is why I always have Kleenex in my office. Từ đó về sau, khi nào trong office tôi cũng có cái giấy tissue để mà chùi nước mắt. Okay, I want to advertise you. Say I'm very customer oriented, user friendly. Nói cái gì biết. Nếu mà gặp nói chuyện tôi có quyền khóc, tại vì có sẵn giấy để chùi nước mắt. So now I'm prepared for all the tears in the world. It seems funny because a few months ago, it seems like every time a new person comes along, it's all tears, and so I said, I'm going to have a big box of Kleenex, and that's it. I have one in my van as well, just in case I run out. See, anyway, has been going on for a long time. Cái người này là theo cái tôn giáo khác mà bị kiện tụng từ lâu rồi. It's been being sued, been taken to court law for a long time, and this person is losing. Đang thua nữa. Okay. And after a few months of studying and with our temple, sau một vài tháng tu ở chùa này, I'm told recently that the thing was settled, everything was improved, the family felt better, everything was fine. Thì sau một thời gian tôi mới khám phá ra là có người mới báo cáo tôi là cái chuyện kiện tụng đó bỗng nhiên nó được giải quyết, bỗng nhiên gia đình con cái nó tốt hơn. The point I'm trying to make is this. This person's mindset improved tremendously. Tôi nói như vậy, tâm người này rất là tiến bộ trong thời gian này. It's important to keep your mental frame of mind free from all the negativity that you experience because someone gives you a hard time. Cái quan trọng nhất là khi mà người ta hành hạ mình, người ta dày vò, cái quan trọng nhất quý vị đừng có giận. Do not get angry. Do not feel. Do not resent. Đừng có giận. Đừng có muốn trả thù. Okay? Take it as the opportunity for us to build our character. Người ta càng khó mình chừng nào thì cái cơ hội cho mình để mà mình huấn luyện cái sự nhẫn nại của mình nó tốt hơn. Okay? I know that because I want to tell you that, but don't try to give me a hard time because I do get upset. When I get upset, you do not want me to get upset. I can assure you that. In my entire life as a monk, I have yet to get upset yet. But if you push me too hard, you see what I'm capable of. Never mind, it's a threat. So I'm telling you is that it comes with the territory. If you want to improve your kung fu, you need to take a lot of abuse. Thực thật là quý vị như vậy, quý vị thực sự muốn tu là phải chịu bị dày xéo. The more hardship you face, the more your kung fu increases, the more wisdom you unfold. Quý vị càng khó khăn chừng nào thì công phu quý vị càng ngày nó càng tăng chừng này, và càng cái trí huệ của quý vị càng ngày nó càng mở ra chừng này. I talked to a left form person, and I was told that these Los Angeles Buddhist disciples are so mean. Có người nói với tôi, với sư gia nói với tôi,
tại sao mấy cái người Phật tử ở đây sao mà họ ác vậy? They're ungrateful, không biết ơn. They're not respectful, không biết lễ phép. And they're mean like hell, and they're so evil. Và họ ác dễ sợ, họ ác không thể tưởng được. And I said, that's why we're here in California and not in Northern California. Mẹ tôi nói, bởi vì mình ở dưới Nam Cali, Bắc Cali. Tại vì Nam Cali là nó khó khăn hơn nhiều. It's much more difficult here. Much more difficult than, let's say, in Japan, in China, in Taiwan, in Vietnam, in Thailand, you name it. It's so difficult to teach Buddhism here. Quý vị biết không? I'm digressing, but this is I need to understand this. Right. Yes. But that's why it's so much more useful, isn't it? You need it so much more here. It's mutual. It's mutual, yeah. I'm telling you this. I'm telling you this because I'm coming to the point. Tại vì như vậy, cái chỗ Bắc Nam Cali này nó hỗn loạn quá. It's chaotic. It's crazy. Absolutely. And because of these difficult circumstances, it serves both ways. Hai cái trường hợp này cho quý vị thấy, hai bên đều khó khăn. Because people are confused. So if we don't save them, we don't try to help them, who will? If people says, I'm going to go somewhere where people respect me, people like me, people support me, where I'm better, I can help more people, then who's going to help these people who no one wants to help? Tại vì nếu như quý vị nói, tôi đi một cái chỗ khác mà nó tử tế với tôi hơn, Phật tử nó lễ phép với tôi hơn, nó ủng hộ tôi hơn, nó biết ơn với tôi hơn, nó biết cái sự quan trọng của cái việc tôi làm hơn đó, thì nó còn có lý cho tôi. Tại sao tôi tới cái chỗ khó khăn là làm gì? Tôi nói nếu như vậy đi mấy chỗ mình không cứu những người này để ai cứu họ bây giờ? Because everyone has the same reaction. You ain't worth it. I tell you. For most of us sitting here looking at you, you ain't worth it. I'm telling you, you ain't worth it. In the camera. If you have that kind of attitude, okay, then it says a lot about you. Nếu mình có cái thái độ như vậy, cho mình biết là cái căn cơ mình tới chừng nào. Okay. Our brand, our kind of cultivation is that we know it's hard, but we keep on trying. We fail, we keep on trying. We don't quit. Tôi nói cái việc này, this is not to say that we can handle it. I'm just saying we try, we still try. We're not quitting yet. Nói cái việc này không có nghĩa là mình tự khoe nói là chúng tôi có thể làm được. Chúng tôi chỉ nói rằng chúng tôi đang cố gắng, chúng tôi đang thất bại, chỉ là mình cố gắng, mình chưa bỏ cuộc nữa. And you push me too hard, I'm gonna quit. Okay, I'm telling you. Nếu quý vị làm quá lố, tôi sẽ bỏ cuộc hết. No promise. Okay. Anyway, the point here, going back to the point, the difficult circumstances will require you to rise the occasion. Nói cái gì nghe? Nó càng khó chừng nào, cần có cơ hội mình vươn lên. Okay? Do not feel cultivation is something easy. Quý vị đừng có nghĩ, this is my attitude. It's always been an attitude about my cultivation. Nói cái gì nghe? Trước giờ tôi tu hành bây giờ như vậy. Là càng khó chừng nào mình cần vươn lên chừng. It's not about comfort. It's not about taking it easy. Cái này không phải là mình tu phải để mình thoải mái, tu phải để mình thành công. Let me tell you what my cultivation is. Our cultivation is. I will throw tests at you. The kind of test that makes you fail. Okay? And then, but as long as you don't quit, you're making progress. Tại vì như vậy, tôi huấn luyện quý vị như vậy, tôi cho quý vị những thử thách khó khăn dễ sợ, làm được. Mà nếu như quý vị tiếp tục làm, thì quý vị sẽ tiến bộ. Làm không được, vẫn làm như thường, làm trật. Ngày sau làm tiếp, cứ làm mò chừng nào làm cho đúng thôi.
Thì như vậy sẽ tiến bộ. And someone asked me from the last Kochi, what is my Dharma door that my master taught me? That is it. He says, go ahead and fail. But don't quit. Đó là pháp của thầy dạy tôi. Nó là kệ thất bại đi con, để đừng có bỏ cuộc nhé. It makes you humble. Đừng biết khiêm tốn. Because he says, you will fail. Nói cách khác, thầy tôi nói mày là chỉ là được thất bại thôi, để không được bỏ cuộc. He says, you better fail. You have nothing to be, you should be proud of. But as long as you don't quit, I still accept you as my disciple. And that's the only thing that I want. His respect. Tôi chỉ cần chuyện đó thôi. Cần thầy tôi nói là mày vẫn là đệ tử của tao. Tôi không cần cái gì hết. I don't need anything else. I don't need your approval. I don't need anything else. As long as he says, I still want you as my disciple. I still consider you to be my disciple. Then I keep trying. Nói cách khác, nếu như thầy tôi nói là tao vẫn coi mày là học trò của tao, tôi vẫn tiếp tục. Ngày nào đó thầy nói mày cũng đáng học trò, then I quit. But one day when he said, you don't deserve to be my disciple, that's the day when I quit. I return, I do something else better in my life. I want a bigger challenge. Lúc đó tôi kiếm một cái núi cao khác mà đèo. Okay? The mindset is that no matter how hard it is, you do not resent, you do not retaliate. Cái quan trọng như là phải nhớ giùm tôi như vậy. Nó khó chừng nào mình phải cắn răng mình chịu đựng thôi. Mình chừng như mình điên chịu không nổi, mình bỏ cuộc, xong mình trốn xong ngày mai mình làm lại. So you can't take it, you go take a nap, do something, and then tomorrow come back and try one more day. Okay? Quan trọng nhất mình không trả đũa, mình không giận. Most important thing, do not retaliate, do not harm people. Đừng có hại người ta. I implore you, the more you learn from me, the most important I ask of you is that no matter what, do not retaliate, do not harm others. Tôi chỉ cầu bị chừng thôi. Học với tôi là đừng có trả đũa người ta. Đừng trả thù người ta. Okay? Đừng có hại người ta làm gì kệ người ta. You know why shouldn't we harm others? Không biết tại sao mình không cần hại người ta không? Why not? Because they're harming themselves already. You don't need to make it worse for them. Tại vì người ta đang tự hại rồi. Nếu cái tâm người ta mà tới muốn hại chúng ta, thì if the mindset is bent on wreaking damage, harming us, okay, they bring disasters upon themselves immediately. We do not need to make any worse for them. Họ tới muốn hại mình, cái tâm họ muốn hại mình tự động là những cái hoành, những cái tai nạn tới với họ. They're going to be sick. They're going to have all kinds of trouble. They're going to have family problems. They're going to have health problems. They're going to have job problems. They have all kinds of problems. Not only them, but the entire family as well. It's a lot scarier than you think. Okay? And we do not need to make it any worse for them. Không cần làm gì. Cái tâm họ như vậy, họ tự hại. Yes. It does take the fun out of things, but I get the point. Well, you bite your lips first. First, you want to bite. Yeah, you want to bite. You want to bite back. But then, after a while, you learn. It becomes a reflex. Because of course, you get offended. Okay. All right. Any question? Không có dễ làm đâu, như là cái gì về nhớ như vậy. It's not exactly how my master taught me, but that's how one of the aspects of the Dharma door he gave me. Cái đó, cái pháp ông thầy tôi dạy tôi cái bữa cách đây 16, 17 năm trước là phải ông nói như vậy. Điều một cái khía cạnh của cái pháp ông dạy tôi là cái pháp đó, phải làm như vậy. It's about doing. Pháp là làm cái pháp của mình nói.
Okay, any questions? It's fun because you're always improving. It's always beyond you. Nó thích thú chỗ này, tôi thích thú chỗ này tại vì bao giờ nó còn hơn sức mình một tí. Bao giờ mình chưa đủ, thành mình phải cố gắng thêm một tí. Mình chưa đủ như thế. Bởi vì mình tiến bộ dễ sợ. That's why the improvement is fascinating. You keep improving. As long as you don't quit, you keep on improving. Quý vị không bỏ cuộc là tự động sẽ tiến bộ. Okay? Any questions? Number 20. They will eternally be apart from the path of evil karma. Nghiệp đạo vĩnh trừ. Meaning that the point here is that it takes point number 19 a little bit further. Cái 19 đó là mới ở ngoài thôi. Cái 20 mới là nguy hiểm. The number 20 is more dangerous than number 19. Number 19 is that it affects your current lifetime. But number 20 says you have a lot worse down the road, a lot worse. Cái 19 nói là kiếp này mình sẽ khổ thôi. Cái 20 nói là cái mới khổ thôi, còn kiếp sau còn khổ hơn nhiều nữa. Kiếp sau cái đáng sợ hơn kiếp này. Nghĩa là sao? Nghĩa là nhờ tu cái kinh theo giữ cái trì kinh này, cái vị sẽ không đọa ác thu. Means that if you maintain the sutra, you will not fall into the evil path. This is so critical when you cultivate. That's the first thing you want to do. Đây là rất quan trọng. Khi đi tu là việc đầu tiên quý vị muốn tránh đoạn ác đạo. Okay? You plant the seeds to avoid. You avoid planting the seeds to fall to the evil path. Thứ nhất là quý vị phải tránh trồng cái nhân để chủng tử để mà đọa. Okay. That has to happen before you have a chance to obtain liberation. Quý vị phải cần như vậy để quý vị có cái cơ hội tốt hơn để mà đắc được giải thoát. Okay. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? So, why does maintaining the sutra will help you keep you apart from a path of evil karma? Basically, you maintain the sutra will enable you to plant non-outflow seeds to eliminate the three poisons. Tại vì quý vị trì cái kinh Địa Tạng này là trồng cái chủng tử cô lậu để mà trừ cái tạo độc tham sân si. You get rid of the greed, hatred, and stupidity. Okay? You realize that to be greedy for worldly things doesn't make sense. Quý vị thấy rằng, đọc cái kinh nó thấy rằng, cái kinh nó nói rõ lắm. Mình tham mấy cái đồ vật chất của thế giới này, nó không có ý nghĩa gì. Okay? And I wonder if I should tell you a story, but since everyone is asleep, so I'm not going to tell you any story. What story do you mean? The Buddha once came to our world. Một cái kiếp đó Phật tới cái quả
quite funny. His parents were very rich Brahmins. Cha mẹ của Phật đời họ là một người giàu theo đạo Bà La Môn rất là giàu. You could say there are billionaires, if you will, in today's money. Today's money. Yes, thank you. Nếu theo cái thời buổi này thì họ là tỷ phú. Okay. They could not have any children. Không có con. So they prayed to one yin. Since today is one yin, so I will give credit to one yin. Ngày hôm nay là ngày để con ông là tôi lấy ơn của gán cái ơn của nhà tôi làm cho. They prayed to one yin and they got the Buddha. Cầu Quan Âm cho Phật. Not bad. Not bad. And so they reared him at the age 16. They sent him to school, and he went and learned all there is to be learned from the great masters. And then he went home. They picked a wife for him. Thằng thì không có con, thằng cái cặp vợ chồng Bà La Môn này rất là giàu có, thằng mới cầu với ngài Quan Âm, ngày nay ngày lễ Quan Âm, thì ngài Quan Âm mới cho một cái mụn con đẻ con mang thai, thì đẻ cái Phật ra thì 16 tuổi thì Phật rất là giỏi, học rất giỏi thì gửi đi học mấy cái giáo sư rất là nổi tiếng. Và xong học xong rồi về thì gia đình cha mẹ mới cưới vợ cho, rất là môn đăng hộ đối. Very comparable family. The lady is also a Brahmin, also a billionaire as well. Vợ của Phật cũng là đường cha mẹ của vợ của Phật cũng là dòng Bà La Môn, cũng là tỷ phú. You know how came about? Biết tại sao? Because both the Buddha and his wife were finishing their lives in the Brahma world. So they were about to fall to the lower realm. So they fell to the human realm and was born into these two Brahmin families. Hai cái cặp vợ chồng trẻ này thì ra họ đang mới sinh từ cái cõi sơ thiền thôi. Okay. Thành sơ thiền mà cái mạng sống sơ thiền họ hết rồi thì họ rớt đọa xuống làm người, thì họ được sanh vào cái hai gia đình Bà La Môn rất là giàu có. And you can tell the Buddha is very handsome and his wife is exquisitely beautiful. Phật thì rất là đẹp trai, mà vợ Phật rất là đẹp gái. Phải đẹp gái hay là cái chữ gì hả? Đẹp gái được không? Is it okay to say? I asked the Vietnamese the word. Is it đẹp gái or is something else more refined? No. And so they live very happy together. Họ sống rất là hạnh phúc với nhau. And it's time for the Buddha to inherit the family fortunes. And lúc mà hai vợ chồng tới vợ chồng cha mẹ đều đến chết rồi thì để gia tài lại cho Phật. So they left him a huge inheritance. Okay. So one day the Buddha was sitting, the young Brahmin is sitting in his living room. Ngày kia Phật ngồi in his divan. You say divan, right? It's the armless sofa. Yeah. Thì ngày kia Phật đang ngồi nữa cái ghế dài, ghế đi văn đó. Đi văn cái gì phải? Đi văn là cái ghế không có tay nữa, phải cái gì? Đi văn đi văn tiếng Tây. Divan is French. So he was sitting in his divan and looking at a gold plate. Thế nên nhìn ngồi cái ghế đi văn rồi lấy một cái dĩa bằng vàng. Okay, it's a gold plate made of gold, and it has in here the inscriptions. Cái dĩa bằng vàng như vậy, vàng nguyên chất, khắc tên. He has a list of all the ancestors who says
my ancestors by this name and name, by that year, accrued so much of this wealth. Nói sắc ra, cái tổ tiên tôi đời này á, làm bao nhiêu tiền, tổ tiên đời cái gì này làm bao nhiêu tiền, thành ra nó còn lại là cái kho tàng, cái gia tài của ngài nên nhờ những tổ tiên nó tới. So he said, here's a list of all these ancestors who's credited with contributing to the wealth of the family. So he says, in the future, my name will be there as well. Phật là trong tương lai, tên tôi cũng trên cái dĩ vàng này luôn. Okay. So I mean, but then another thought crosses my mind. So that Phật will be trực tỉnh lại. Says, strange. All these people, okay, they work so hard. They no longer here. Only the money is here. Và cái nói là chứ những vị tổ tiên này họ cực khổ làm cái gì, họ biết họ đi hết rồi, chỉ còn tiền còn lại mà họ không đem tiền ra được. They could not bring the money with them. Think about it. How many of you have ever thought like that? Có ai nghĩ được như vậy không? Okay, very good. Okay, a Caucasian guy. It's pretty good. I can't take the money with me. And then he says, then it doesn't make sense for me to keep this money because I can't take it with me. Ông nghĩ tiếp nói là nếu như vậy thì tôi giữ tiền làm cái gì? Tôi đâu có đem theo với tôi được đâu. And then he says, this body is so sick, full of potato chips. Cái nó nghĩ thêm tiếp nữa, cái thân tôi nó bệnh hoạn dễ sợ, nó toàn là potato chips không à. Okay. I thought it was young and healthy at this time. Yeah, that's why it's so sick. Think about it. Bởi vì cái thân nó bị bệnh hoạn, tại vì ăn toàn bậy không. This diet is so bad. It doesn't make sense for me to hang on this body. I should instead of venerating this body of mine. This is why this young Brahmin is so outstanding. Cái người Bà La Môn trẻ này rất là có trí huệ. Những cái thân khổ, bệnh khổ này nó cái thân tôi thích ăn toàn potato không à, ăn toàn khoai môn không à, potato chips không à, thành thân tôi bệnh hoạn. Thành thay vì mà tôi nuông chịu cái thân của tôi á, thì everyone is giggling, ai cũng tụi chị cười. Okay, so it's not potato chips, then it's full of rice, okay? or miso soup, I don't care. Thì cái thân tôi nó bình hoạn như vậy, thì tại sao tôi cứ tôn sùng như vậy? Why do I venerate, worship my body so much? I should be worshiping the sages and the worthy ones. Thay vì mình tự tôn sùng mình lấy, tự nuông chiều mình lấy, tại sao mình không tôn sùng, kính trọng những người hiền thánh hiền? And then he has another thought. He says, my life is so transient. It's very short, and I'm not sure that what I'm doing is so important. Cái thứ ba nghĩ tới là Phật cứ nói là cuộc đời nó ngắn ngủi dễ sợ, mình đeo đuổi toàn chuyện gì không? I pursue fame. My family name is important. I'm taught to continue to accrue the wealth that can pass on next generation. Nghĩ rằng là tôi là theo truyền thống của cha mẹ gia đình là phải lo làm tiền, lo làm để mà gia tài nó nhiều hơn để cho cái đời sau nó thoải mái, nó sung sướng. But that's nonsense because they have more than they ever need. Nó chả có lý, tại vì họ có đủ rồi, họ quá nhiều rồi. Làm cái tiền làm gì? It seems like my life is spent on pursuing things that are seemingly not meaningful at all.
nó thấy rằng là cuộc đời đeo đuổi những cái chuyện mà không có hoàn toàn không có ý nghĩa gì hết. I'm better off and better off doing some kind of cultivation to bring more meaning to my life. Cái quyết định là mình nên tu hành một tí để mình cuộc đời có ý nghĩa hơn một tí. And so he did it. He went to the Buddha, to the king, and ông Bà La Môn tới xin gặp nhà vua, asked for the king's permission to give away his fortune. Xin phép nhà vua để bố thí của. And then he turned to his wife and said, "You are entitled to half of my fortune, so I give you half of it. You do as you please. Okay, I'm gonna go and be a left-home person." Thì ông quay lại nói với vợ, nói này Mật ơi, anh cho em một nửa cái gia tài của anh. Cô hiểu những cái danh từ Mật ấy, danh từ thông thường của vợ chồng, cô đừng có cười như vậy. The nun here, it has this smirk on her face. They say you shouldn't be giggling like that because this is how lay people address each other, right? They call you, like you married people, they call you honey, right? See, this is. So the wife says, the wife, bà vợ mới nói là, no, I don't want it either. Vợ nói tôi cũng thích nó. Remember, she's from the Brahma heaven. Nhớ, bà vợ thì cũng từ cái sơ thiền phạm thiên tới. Đâu có thèm cái đồ này. So he says, I don't want it. If you want to be a monk, I'd be a monk with you. She didn't know what a nun is. Thành ra bà mới nói là nếu như cưng á, xin. Đó đừng có cười, đừng có cười. And if you want to be a monk, nếu như mình muốn làm thầy tu, em cũng muốn làm thầy tu luôn nè. Okay. Hai người bỏ nhau đi làm thầy tu. So they both left the whole life and gave away the entire fortune. Cho gia đình, cho hết cái của tài sản luôn. Okay. So that's about greed. Greed is you greedy for nonsense. Đó, nói cái gì đó, kể cái chuyện hơi dài dòng thì cái gì thấy cái mình tham, những cái gì mà tham á, còn tham mấy cái đồ bậy thôi. Okay. Chừng nào quý vị thực sự giàu rồi, quý vị sẽ hết tham. If you're really rich, someday you become rich. I hope you will be, or you are already. Then if you're truly rich, then you no longer greedy for all these material things. Like this couple. Mấy cái vị thực sự mà giàu mà không tham cái đồ vật chất này. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? Okay, that's greed. How about anger? Giận hay sao? You see, so I continue the same story because I'm running out of stories. I will have to continue the same story. So I saved my other stories for rainy days. Tôi tiếp tục kể chuyện tiếp. Chứ tôi kể chuyện mới, lần sau có chuyện khác mà kể. Okay. So this couple left and went to the Himalayas and practiced ascetic practices. Họ lên cái núi Himalaya, họ tu. They went to the fields and collected whatever they could glean from the fields to feed themselves. Nhớ họ là cái gia đình họ giàu có, rất là giàu có. Bây giờ bỏ hết tất cả rồi, rất là nghèo. Thành ra muốn ăn mỗi ngày ta tới mấy cái ruộng đó. Mình móc cái đồ gì mà còn lại, như ta trồng trọt mà còn ta còn cái đồ nó còn lại thừa thải đó, ta lượm nó lên đem về mà ăn. So they could only collect, glean whatever is left in the fields to feed themselves. Okay, or collect from the wild fruits, the flowers.
hoặc là hái mấy cái trái cây dài ngoài, hoặc là cái hoa dài mà think you can handle it, huh? If you coming from the city boys, city people like you, quý vị tưởng tượng không? Mà đời họ chưa bao giờ tu hành, chưa bao giờ ra khỏi thành thị, bây giờ leo lên núi sống một cách thoải mái. Okay. And they live like that for 20 years. Họ sống 200 năm rồi. And they are so happy. Sướng không thể tưởng. Okay. The reason I'm going to pause right now and ask you, those of you who have so much, okay, are you happy? Randy? Never mind. No names here. No names. Tôi hỏi cái gì? Tôi ngừng lại cái gì? Tôi ngừng lại tôi hỏi cái gì? Những cái người cái gì giàu có, cái gì có hạnh phúc là thôi. Yes. Be happier if I had a bit more. Yeah, precisely. It's called greed, right? The fundamental question. They asked that question to J. Paul Getty too, and he said, they asked him, how much is enough? And he said, just a little bit more would be enough. Có một tỷ phú nói là hỏi là bao nhiêu mới đủ. Ông tỷ phú trả lời nói thêm một tí nữa thì sẽ đủ. So they're so happy. And one day in the rainy season, they went down to the city to beg for salt and vinegar. Thành ra đến lúc mùa mưa thì khi mà mưa đủ, mưa thác, thì họ phải đi xuống thành thị. Họ dùng cơ hội xuống thành thị để xin tí muối, và xin tí dầu. When you cultivate, you need salt. Thì tu phải cần muối. You don't necessarily need vinegar, but you need salt. Thì tu phải cần cái muối. Anyway, so they stayed at the royal park. Then họ gặp vợ chồng tu sĩ đó. Họ ở đây cái vườn của nhà vua, vườn của nhà vua. And one day, the king felt like goofing off, so he brought his retinue to the royal park for fun. Thành ngày kia, nhà vua mới lại muốn đi chơi, thành ra đem tùy tùng tới cái vườn của nhà vua để mà chơi. And he was having a good time. He was playing around with his concubines and his officials. Tới chùa vui chơi với cung nữ với là mấy vị quan. He suddenly got a glimpse. Họ cũng nhìn thấy cái cặp đó. Not both of them. He only saw one person. Thấy một người thôi, biết là ai không? The wife, of course. Of course. It takes a man to know what I'm talking about. Ông không thấy nghĩ tới ai? Nghĩ một người thôi, không phải người đàn ông. Ông để ý cái vua này để ý có cái cô nào đẹp dễ sợ. Để ý cái bờ tu sĩ. Sẽ xinh bà rất là đẹp. He said, what a beauty. And so he told his attendants to go and inquire, who's that? Who are they? Họ sai người tới để coi thử họ là ai, phải điều tra cho trẫm biết người nào mà đẹp như vậy. How can there be such a beautiful woman in my royal park? I didn't know about before. Bao giờ gặp người đẹp như vậy hết? They came back and said, oh, this is a couple. That's it. Go to the house. So the king went and talked to them. Thành vua mới tới nên lên hàng dò dạt để làm quen với họ. You see. So he said,
quý sĩ. Thì mới hỏi cái ông hỏi Phật, cái cô là gì của ông? Phật mới trả lời. You know what he asked? What the Buddha asked him? He said, in a prior life, she was my wife. Right now, she's nothing to me. Phật trả lời sao? Phật nói, cái đời trước của tôi, của chúng tôi, là cô ta là vợ của tôi. Bây giờ, cô ta đối với tôi là không có gì. Whereupon the king asked the next question. Như vậy ông vua lập tức hỏi ngay câu tiếp theo. You know what he asked? Can I have her? Ông vua lập tức hỏi, vậy tôi lấy bà được không? Would you be upset if I take her? Ông có giận nếu tôi lấy bà không? So Buddha said, since long ago, I don't let it afflict me. Nói Phật trả lời, từ lâu rồi, tôi không làm, không để nó phiền. So the king immediately got the woman and went home. Thành ông vua nghe nói một cái lập tức lúng cái đầu của bà kia dẫn về cung. And he went home to his royal palace, told his attendant to bathe her, put on perfume oil, and put on clothing, put on jewelry. Đem về cung một cái là sai tùy tùng, tắm rửa cho cô, bôi hương, bôi hoa, bôi dầu, mặc áo cho đẹp, trang sức cho đẹp, okay? And bestowed honors upon her. Rồi do rồi tăng rồi phong làm cung phi, and gave her a lot of stuff, cho rất là nhiều, chị chuồng như sao. And then asked to see her, xong rồi muốn gặp cô, and declared his love for her. Xong gặp cô một cái nói, đậm yêu em. Đại khái như vậy. I don't know the exact language he used. I don't know how kings talk back in those days. Basically, it's I love you, and I want you to be mine. Tôi muốn sống với con. You know what she said? He said, no, I'm not.